Chị, khoai này bán sao chị? 12 gì hả? Lấy em 1 ký nha. Cho em cái này đi. Con cho em này nha. Rồi lấy. Em đi nha chị. Cô bán cho con 1 khoai với bột bán cho con. Gửi tiền. Chị ơi, chị ơi, nấm này bán sao chị? Em lấy nãy này nha. Nãy này nhiêu chị? Rồi cho em nãy này đi.
nay con nấu món chay nha, mình ăn nha. Này nó mềm dễ ăn nha. Bí đỏ không? Ông nhớ tên món này món gì không? Phải kiểm nè. Đúng rồi, món kiểm. Kiểm mình hay nấu trong chùa á. Được à, bởi nó lắm. Bí đỏ ăn cho bổ não. Đúng rồi. Nó dễ ăn nữa. Dạ, mềm mềm dễ ăn.